sở Trần Phú thân mến, làm đồ ăn sáng tại nhà, phong trào được phát động và triển khai từ năm học trước đến năm học nay vẫn tiếp tục duy trì trong cảm hứng thú vị của học trò. Việc tự làm đồ ăn sáng tại nhà đem lại rất nhiều lợi ích. Chúng mình biết yêu lao động, biết chia sẻ công việc với người thân, biết tiết kiệm trân quý hơn những giá trị vật chất mà cha mẹ đổ mồ hôi công sức mới có được, rèn kỹ năng tự lập, tạo cơ hội cho chúng mình khẳng định mình từ những điều đơn giản nhất. Em xin cảm ơn ý tưởng tuyệt vời của cô giáo hiệu trưởng, cô tổng phụ trách và cô giáo chủ nhiệm lớp 7A4 trường Trung học cơ sở Trần Phú.